Có một điều khá thú vị mà nếu để ý lâu một chút thì bạn sẽ nhận ra nó lặp đi lặp lại ở rất nhiều nơi, rất nhiều quốc gia và rất nhiều tầng lớp xã hội. Người mới có tiền thì thích khoe những thứ nhìn là biết ngay, khẳng định là mình giàu. Xe phải to, nhà phải cao, đồng hồ phải sáng bóng và logo thì phải nổi bật. Nhưng những người giàu lâu năm, giàu thật, giàu đến mức không còn nhu cầu chứng minh nữa thì họ lại hay làm một việc rất lạ, đó là đào ao để thả cá và bê cây về trồng đầy sân. Nhìn từ ngoài vào nhiều người không hiểu, có người còn nghĩ bụng, giàu thế mà chơi mấy thứ này thì phí tiền. Nhưng thật ra, cá và cây không phải là những thú chơi bình thường hay ngẫu nhiên. Nó là một kết quả của một quá trình rất dài, cả về tiền bạc, trải nghiệm sống lẫn tâm lý con người. Mà cái này hình như đúng với cả Tây và ta. Thứ nhất phải khẳng định, cá và cây là những thứ xa xỉ mà những người không giàu như chúng ta thì không nhìn ra được. Cái hay nhất của thú chơi cá và chơi cây thì nằm ở chỗ, nhìn vào không biết nó đắt. Một chiếc xe sang thì chỉ cần liếc mắt ai cũng đoán được là vài tỷ. Một căn biệt thự thì khỏi nói, đứng ngoài cổng đã thấy mùi tiền. Nhưng một cái hồ cá trong sân thì khác, nhìn qua chỉ giống như cái ao cảnh, nước trong trong, vài con cá bơi lượn, trẻ con còn hỏi cá này ăn được không. Chỉ người ở trong nghề mới biết rằng có những con cá bơi rất chậm, màu sắc trông rất bình thường, nhưng giá của nó đủ để mua một chiếc ô tô. Thậm chí có những con cá chủ nhà không bao giờ nói giá, không phải vì sợ người ta chê đắt, mà vì nói ra cũng chẳng để làm gì. Người không chơi thì cũng không biết, và người chơi rồi thì nhìn cái là biết ngay. Thật ra cá và cây rất là đắt, chỉ là cái đắt đó không phô ra ngoài để ai cũng nhìn thấy. Một con cá koi bơi lững thững ở trong hồ, màu sắc trầm, dáng hiền, nhiều người nhìn qua nghĩ chắc là vài triệu là cùng. Nhưng đó nếu là con cá nhập từ Nhật, có phả hệ rõ ràng, sinh ra từ những trại cá danh tiếng, được nuôi đủ nhiều năm để lên form chuẩn, thì giá vài trăm triệu cũng là chuyện rất bình thường. Có những con từng đạt giải hoặc chỉ cần xuất thân có dòng máu nào đó là đã nhảy vọt lên cả tỷ đồng. Chưa kể người chơi cá thật sự không chỉ mua cá mà còn mua cả hệ sinh thái cho nó sống. Nào là lọc nước chuẩn Nhật, máy bơm chạy kiểu nọ kiểu kia, thức ăn chuyên dụng, thuốc men và công chăm sóc. Cộng tất cả lại, có những hồ cá trong biệt thự mà giá trị không nằm ở tiểu cảnh hay là hòn non bộ bên trên, mà nằm ở mấy chục con cá bơi phía dưới. Tổng giá trị có khi bằng cả mấy con nhà, nhưng mà khách đến chơi chỉ thấy một cái ao mà thôi. Cây thì cũng đắt một cách tương tự, chỉ là khó đo hơn mà thôi. Một cây bonsai đặt trước sân nhìn thoáng qua chỉ thấy mát, xanh tốt. Nhiều người còn nghĩ cái cây này thì ngoài công viên cũng có. Nhưng với người chơi cây, chỉ cần nhìn gốc, nhìn vỏ, nhìn bộ rễ là biết ngay cây đó đã trải qua bao nhiêu năm, bao nhiêu đời người chăm sóc. Có những cây phải nuôi vài chục năm mới ra được dáng như hiện tại. Mỗi lần uốn sửa là một lần đánh cược, làm sai là hỏng cả chục năm công sức. Giá của những cây như vậy có thể ngang một chiếc xe sang, thậm chí là còn hơn. Nhưng người chơi hiếm khi nói giá. Có những cây không bán công khai, chỉ sang tay khi gặp đúng người, nhìn là hiểu, không cần bạc cả. Càng đắt, người ta càng ít nói về tiền, vì với giới chơi cá và chơi cây, đây không phải là thứ để khoe, mà là thứ để nhận ra nhau. Ai nhìn vào là tự hiểu, tự biết nó đang ở mức giá như thế nào. Với người giàu, đây là một kiểu xa xỉ cực kỳ đặc biệt. Không cần ai biết, không cần ai khen, càng ít người hiểu càng thích. Đẳng cấp nằm ở chỗ nó rất là kín đáo, không cần phô trương. Và người ta chỉ mong những người giàu biết mà thôi. Còn như chúng ta nhìn thì cũng chẳng biết được đâu. Cái thú nữa của những người giàu chơi cá và chơi cây, bởi vì đây là trò chơi của thời gian chứ không chỉ là của tiền. Của tiền thì thích cái gì mua cái đấy về được ngay, nhưng đây lại còn tốn cả thời gian nữa cơ. Nếu chỉ cần tiền là chơi được cá và cây thì thú vui này có lẽ đã đại trà từ lâu. Nhưng vấn đề thì nằm ở chỗ tiền không mua được thời gian. Một con cá koi khi nhỏ nhìn rất bình thường, thậm chí là xấu, phải nuôi vài năm, màu sắc mới bắt đầu lên, dáng mới bắt đầu rõ. Có những con phải nuôi đến 7, 10 năm hoặc thậm chí là lâu hơn mới đạt đến độ đẹp mà người chơi mong muốn. Cây cũng vậy, một cây bonsai không thể đẹp trong một sáng một chiều. Dáng cây, thế cây, độ già của vỏ, độ mềm của cành, tất cả cũng đều cần thời gian. Có những cây nhìn đẹp nhất khi chủ của nó đã già, thậm chí không còn đủ sức để mà uốn nắn nữa, chỉ ngồi chờ nó lớn lên mà thôi. Điều này tạo ra một rào cản tự nhiên. Người nóng vội thì không chơi được, người thích ăn xổi cũng không chơi được, người lúc nào cũng sốt ruột hỏi bao giờ mới có lãi cũng không chơi được. Chỉ những người đã đủ chậm, đủ bình thản, đủ kiên nhẫn và rất nhiều tiền thì mới hợp với thú vui này. Với người giàu thì chơi cá chơi cây cũng có cái hay. Người ta tưởng người giàu thì lúc nào cũng ăn sung mặc sướng. Thực ra phần lớn người giàu đều từng trải qua những giai đoạn cực kỳ căng thẳng, nếu không thì cũng khó mà giàu được. Trước khi có thời gian ngồi ngắm cá, họ đã từng sống trong áp lực, quyết định liên tục, chỉ cần sai một bước là mất cả đống tiền, có khi còn mất cả sự nghiệp. Và đến một thời điểm nào đó, họ không cần phải thắng ai thêm nữa. Họ không cần phải chứng minh mình giỏi, mình hơn người, thứ họ cần là sự tĩnh lặng. Và không có thứ gì tạo cảm giác tĩnh lặng tốt hơn một hồ cá đang bơi chậm rãi hay một cái cây đứng im lìm trước gió.
ngồi cho cá ăn, ngồi nhìn cây ra lộc, ngồi nghe tiếng nước chảy. Những việc tưởng như rất đơn giản đó lại có tác dụng giải tỏa tâm lý cực kỳ mạnh. Không có điện thoại rung, không có deadline, không có ai thúc giục. Mọi thứ diễn ra theo nhịp điệu riêng của tự nhiên, chậm rãi và đều đặn. Và có lẽ với những người giàu, cái này là phân tích theo dạng dự đoán thôi, thì đây là thú chơi khi mà người ta không còn hiếu thắng nữa. Chơi cái gì thì hầu như cũng phải thắng với thua. Không thắng thì làm sao mà vui được. Chứng khoán là phải thắng thua, bất động sản thì phải có thời điểm, kinh doanh là hơn nhau. Những cái trò đó lúc nào cũng đi kèm cảm giác căng thẳng, so sánh và cạnh tranh. Nhưng chơi cá và cây thì không. Cá nhà mình không cần đẹp hơn cá nhà hàng xóm, cây nhà mình không cần to hơn cây của ai. Người chơi cá, người chơi cây giỏi thường rất ít khoe. Họ không cần ai công nhận, thậm chí họ còn thấy hơi phiền nếu có người đến hỏi han nhiều quá. Với họ đây không phải là cuộc thi mà là một mối quan hệ lâu dài giữa con người và thiên nhiên, giữa con người và sinh vật sống. Thú vui này chỉ thực sự hấp dẫn khi người ta đã đủ thắng ngoài đời, không còn nhu cầu hơn thua, con người mới đủ thoải mái để tận hưởng những thứ không mang tính cạnh tranh như vậy. Cá và cây cũng là cách mà người giàu nhìn cuộc đời của mình. Một con cá khỏe không phải vì nó giỏi mà vì nước sạch, môi trường tốt, người nuôi hiểu cá. Một cái cây đẹp không phải vì nó may mắn mà vì đất phù hợp, ánh sáng vừa đủ và người trồng biết chờ đúng lúc. Người chơi giỏi hiếm khi can thiệp thô bạo, họ không ép cá lớn nhanh, cũng không bẻ cây theo ý của mình. Triết lý này hình như là giống cách người giàu lâu năm làm ăn và sống. Một lần nữa lại phải đoán thôi, bởi vì mình cũng chưa giàu, và nếu có giàu thì chắc cũng khó giàu lâu năm được. Họ không cố kiểm soát từng chi tiết nhỏ, họ tạo ra môi trường tốt để mọi thứ phát triển tự nhiên, can thiệp ít nhưng đúng lúc, chậm nhưng chắc. Nhìn có vẻ nhàn nhưng thực ra là kết quả của nhiều trải nghiệm và thất bại trước đó, giống như cuộc sống. Và cuối cùng, cá và cây cũng là những thứ mà con người quay về với điều mà mình đang sống, điều mà mình mong muốn. Khi đã ăn đủ ngon, ở đủ sang, đi đủ xa và kiếm đủ tiền, con người thường bắt đầu thấy đồ vật vô tri rất nhanh chán. Thứ giữ chân họ lâu nhất lại là những thứ đang sống. Cá mỗi ngày bơi một khác, cây mỗi năm đổi một khác, không ngày nào giống ngày nào và cũng không bao giờ lặp lại hoàn toàn. Cá và cây nhắc nhở chúng ta rằng cuộc đời không phải lúc nào cũng cần nhanh, cần mạnh, cần nhiều. Có những giai đoạn sống chậm mới là một dạng xa xỉ thực sự, và thời gian bên cá và cây lúc đó mới đáng quý. Hy vọng và chúc các bạn một ngày nào đó chúng ta sẽ cùng nhau giàu để hiểu rằng tại sao lại chơi cá, chơi cây, tại sao lại như vậy. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Nếu có bất kỳ một chủ đề nào, hãy comment phía dưới video, mình có thể thực hiện trong tương lai.